Kiều Thơ xin chào quý cô chú anh chị các bạn đã quay trở lại với kênh Kiều Thơ Vlog. Hiện tại là Thơ đang ở dưới ghe của Thơ và bây giờ thì ngày hôm nay ghe cũng đã hoạt động lại xuông mượt rồi. Bây giờ là nước đang cạn rồi cả nhà ơi, nó đang chảy ra rất là nhanh và chắc là Thơ sẽ tranh thủ chạy ghe ra ngoài sông để lát nữa là nó cạn á, mình nói chuyện lâu là không có bị ra được, bị mắc cạn nha cả nhà. Rồi và bây giờ thì ba của Thơ sẽ đề máy và khởi hành nha. Rồi ơi. Lên đường. Hiện tại là nước chảy rất là xiết luôn. Nước chuẩn bị cạn á cả nhà. Cẩn thận nha Kha. Rồi. Bây giờ mình sẽ níu cái đuôi á để cho cái đầu nó quay. Đó, cái đầu nó sẽ quay. Nước nó sẽ tự đẩy cái đầu quay. Vậy á thì nó sẽ an toàn hơn. Chứ mình đi ra mình quay tới quay lui thì nó cực. Nó lái ghe nó khác lái xe ở chỗ đó đó cả nhà. Rồi, đã quay đầu xong. Di chuyển sang bãi câu á cô chú anh chị. Ok. Bây giờ là mình đậu vô cái thế sát vô bờ luôn cả nhà ơi. Chứ để mà nó treo leo ở ngoài là nó sẽ đảo dữ lắm tại vì nước chảy nhiều quá. Rồi, ổn định rồi. Bây giờ thì Thơ sẽ tiếp tục nói tới cái nội dung chính tiếp theo mà của cái video ngày hôm nay. Đó chính là Thơ cũng chia sẻ với lại cô chú anh chị các bạn một điều là sau khi mà rất là nhiều ngày suy nghĩ, đắn đo, mất ngủ luôn, và Thơ cũng đã thảo luận với gia đình là bây giờ cái tình trạng của cái ghe Thơ là cái bãi đậu không có êm nữa cả nhà. Nếu như mà cô chú anh chị muốn biết thêm chi tiết á, thì có thể xem ở tập trước. Thơ có quay rất là chi tiết về cái bãi mà đậu ghe của Thơ. Hiện tại thì Thơ có đúng một cái bãi đó để đậu thôi. Và địa chất ở đó nó đã thay đổi liên tục. Bây giờ là nó chèn ép cái ghe của Thơ, nó không có được ngay nữa. Và tương lai là như thế nào thì cũng không biết. Mình cứ đậu một chỗ thôi, mình không có di chuyển. Nhưng mà tự ngay đó nó cũng lại bị mất ổn định ở cái nhà, nó nghiêng ghe rồi xong rồi vô nước thì nó lại bị chìm ngay tại chỗ đậu luôn. Tình hình là ghe của Thơ nó bị chìm ngay tại chỗ đậu 2 lần rồi cả nhà, và không biết là sắp tới có lại bị nữa hay không, cho nên là Thơ đang rất là đắn đo về vấn đề đó. Dạ bây giờ Thơ xin bổ sung thêm một cái ý này nữa. Đó là lần trước Thơ đăng cái video trước lên á, thì cả nhà nói là mình chỉ cần nạo vét cái xẻo này nè, thuê cái máy xúc máy nạo về nạo cho cái địa hình ở đây á, nó bằng phẳng á, thì cái ghe của mình nó sẽ đậu êm. Nhưng mà thật sự là không được đâu cả nhà. Cái bãi này là Thơ đậu nhờ của nhà người ta. Đất này không phải là đất nhà Thơ, đất này cũng không phải là đất nhà Thơ. Cho nên là khi mà mình nạo vét á, thì ở trên đất nó lại sụp xuống nữa thì mình không có chịu trách nhiệm nổi đâu cả nhà. Như cô chú anh chị thấy ở ngay đây là cái gốc dừa nè, gốc dừa nó đã bị cưa rồi nè. Và nguyên cái phần ở dưới thì có thể là rễ dừa với là rễ của một số cây khác nữa. Cục đất này Thơ nghĩ là nó sụp từ ở trên, nó sụp xuống đó. Cục đất rất là lớn, nhưng mà cả nhà nghĩ ra bây giờ nếu mà mình bóc cái cục đất này đi á, thì ở trên nó sụp nữa thì sao? Cái đó thì nó rất là nguy hiểm luôn. Như cô chú anh chị có thể thấy thì cái bụi chuối ở trên đó nó cũng sắp rồi đó, nó cũng sắp lở xuống rồi đó.
Cộng với lại một điều nữa là khu vực mà Thơ sống ở quanh đây á, rất là ít tôm cá luôn cả nhà. Ví dụ như mà gần ngay chỗ nuôi bè á, người ta nuôi cá bè á, thì mình cặp vô đó mình câu á, thì nó mới dính nhiều. Chứ khu này thì trong một khoảng thời gian cũng 1 năm nay rồi, Thơ đi vòng vòng thì Thơ thấy là siêu ít tôm cá luôn. Cho nên là những cái clip mà Thơ quay đi câu á, nó rất là dễ bị móm. Cho nên là cái chất lượng của những cái clip mà câu cá thì nó cũng không có cao như là cái mong đợi của Thơ ban đầu. Thơ mới nghĩ là nếu như mà mình cứ bám vào đúng một cái nội dung đi câu cá thôi á, thì không ổn, tại vì không có cá. Cho nên là Thơ cũng đành phải đi chạy tới chạy lui, chạy rất là nhiều những cái nơi xa và đi tìm nhiều những cái nội dung khác hay ho và chất lượng hơn để quay cho cả nhà. Thì lúc đó thì cái ghe của Thơ nó cũng nằm ở nhà lâu quá, mình cũng ít chạy á. Và ba Thơ thì cũng ra vô quản lý ghe mỗi ngày cũng hơi cực. Tại vì ghe mà mình không chạy thì mình cũng phải canh để bơm nước, với lại là mình canh coi cái thế ghe nó có nghiêng hay là cái gì đó không, thì cũng phải mất công á cả nhà. Và rất là nhiều những cái lý do đó cộng lại, cho nên là sau nhiều ngày suy nghĩ đó, bây giờ Thơ nghĩ là Thơ chắc là phải thêm vào đó nữa đi. Bây giờ thì Thơ cũng hỏi ý kiến cả nhà, thì cô chú anh chị các bạn thấy là cái tình hình như vậy thì có nên đưa ra cái quyết định này hay không. Đó chính là Thơ định là sẽ bán ghe đó cô chú anh chị. Nếu như mà cả nhà có theo dõi Thơ lâu thì sẽ biết là cái ghe này Thơ đã mua hơn 1 năm rồi. Thơ mua ghe này từ những ngày đầu đó chỉ là một chiếc ghe thô sơ thôi. Cơ bản là nó chỉ có một cái lớp vỏ, máy là máy D30. Và sau khi mà về thì gặp một cái sự cố chìm ở ngoài sông, thì cũng là sông này nè. Và mình có quay một cái tập là trục vớt ghe, thì vớt ghe lên sông Thơ sẽ không dùng cái máy D30 đó nữa, và Thơ bỏ hết toàn bộ nguyên cái hệ thống máy của cái ghe này luôn. Và Thơ đổi lại nguyên một cái hệ thống máy khác, đó chính là máy Isuzu 98. Và cái máy này Thơ thấy cũng ok, êm. Và những cái mà đi theo máy ấy, giống như là hộp số, rồi vô lăng, rồi đề, rồi chân vịt, rồi tất tần tật mọi thứ là Thơ đều thay mới hết luôn. Và Thơ tân trang lại chiếc ghe này. Cộng với đó là Thơ cũng làm thêm một cái dàn nóc này nè, rất là kiên cố luôn cô chú anh chị. Đây là một cái bộ sắt rất là cứng, kiên cố. Và để hoàn thiện được một cái chiếc ghe mà có thể che nắng che mưa để đi câu cá như thế này. Chắc là cả nhà sẽ nghĩ là cái ghe chìm mấy lần rồi mà kêu bán là bán cái gì. Thật ra thì Thơ ban đầu cũng nghĩ như là cô chú anh chị vậy đó. Thơ thấy cái ghe chìm Thơ rất là hoang mang và sợ tột độ luôn. Nhưng mà sau khi mà biết nhiều hơn và sử dụng nó nhiều hơn và tham khảo nhiều người kể những cái câu chuyện của nhiều người á, thì Thơ mới biết là cái vấn đề nếu mà đi ghe thường xuyên mà ghe chìm thì chuyện nó cũng bình thường cả nhà, không quá là nghiêm trọng. Tại vì có những chiếc ghe lớn hơn như vậy người ta cũng chìm, ghe chở cát người ta cũng chìm, và thậm chí là xà lan, tàu người ta cũng chìm. Sau khi chìm thì cứ vớt lên, vệ sinh máy và vẫn là hoạt động bình thường thôi. Cho nên nếu như mà ai mà thật sự có nhu cầu mua ghe á, và để phục vụ cho cái vấn đề đi ghe, thì Thơ nghĩ là người đó sẽ biết về những cái chuyện này. Và nếu như mà cần mua thì chắc chắn là cô chú anh chị các bạn sẽ phải tới đây và xem ghe thật là kỹ và test ghe thật kỹ, có nghĩa là thử ghe, chạy thử ghe và mình xem hết thật là kỹ rồi mình mới quyết định mua, chứ không phải Thơ nói ở đây ra là cái có người mua liền đâu. Người ta trước khi mua người ta cũng phải xem kỹ lắm cả nhà ơi. Mà được cái là nếu như mà cả nhà mua những chiếc ghe khác á, thì ghe người ta có vấn đề gì là người ta sẽ giấu dữ lắm luôn nha, không bao giờ để cho mình biết đâu. Nhưng mà ghe của Thơ á, thì có vấn đề gì là Thơ đều quay clip lên hết. Và từ trước tới giờ Thơ quay chắc cũng mấy chục clip rồi, trong một khoảng thời gian 1 năm trời. Và nếu như mà cả nhà muốn hiểu hơn, xem kỹ hơn về cái ghe này á, thì có thể xem lại hết tất cả những cái video từ cái ngày đầu Thơ mua chiếc ghe này về cho tới khi bây giờ luôn ha. Là mình sẽ biết được hết tất tần tật. Thơ không có giấu một cái gì luôn, có cái chuyện nhỏ thôi Thơ cũng sẽ quay và đăng lên để cho cả nhà xem mà. Và bây giờ thì Thơ sẽ review lại chiếc ghe của Thơ chi tiết từ phía sau đuôi tới phía đầu để cho cả nhà ai mà có nhu cầu cần mua chiếc này thì tham khảo nha. Đây là một cái dàn sắt ở trên đây ha, và một cái hai cái tấm, cái này là symbol phải không ta, symbol phải không nha. Cái tấm, nói chung tấm xi măng á, cũng rất là vững cả nhà, ngồi được chắc cỡ
đợt đó thơ ngồi chắc 6 người là vi vu á. Nhưng mà có một chỗ này, có sao nó vậy? Ngay đây không biết bữa nó cấn cái gì nó bể hết mẻ hết miếng rồi cả nhà. Và đây là cái dàn sắt ở phía dưới nè, rất là kiên cố luôn cô chú anh chị. Và tiếp theo thì Thơ cũng không rành quá về kỹ thuật với lại là cái tên gọi của những cái linh kiện thiết bị để làm máy cho ghe đâu. Như cả nhà nếu mà có chuyên môn thì có thể nhìn. Thơ quay thôi nha. Đây là cái hệ thống lái đó. Nói chung là đó là phía sau. Còn ở dưới bánh lái chân vịt đó là Thơ cũng thay mới hết luôn. Cái đó là mới cả nhà. Ban đầu thì cái bánh lái nó bị sát dữ lắm. Thơ bỏ cái bánh lái cũ luôn á, Thơ thay bánh lái mới luôn á. Và đây là phía bên trong cái hầm máy của mình. Đây là cái máy này là Isuzu 98 á cô chú anh chị. Và sử dụng một bình ắc quy cũng được, mà 2 bình đó thì nó sẽ ok hơn, nó chắc chắn khi mà mình đi đường xa. Tại vì bây giờ là anh Huy nói là thay cái đề mới rồi. Ở tập trước Thơ có quay cái vấn đề là thay cái cây đề mới. Thơ cũng mới thay 1,7 triệu á, thì sử dụng một bình ắc quy cũng được. Mấy cái máy móc này Thơ nghĩ là cô chú anh chị tới tận nơi để xem á, thì nó sẽ ok hơn. Nếu mà có thời gian thì cả nhà cứ tới ha. Chứ Thơ quay ở đây thì mình cũng không có chi tiết được quá nhiều á. Đó. Về cái lái cả nhà thì ban đầu là cái ghe này lái bằng cái tay lái á, một cái cây ra vậy nè, xong rồi lái tới lái lui đó. Thì Thơ mang về Thơ đã đổi lại nguyên toàn bộ hệ thống lái là lái bằng vô lăng hết luôn. Đó, và cái số cái ga rồi đều là tích hợp vô một chỗ. Mình ngồi ở đây mình sẽ quan sát rất là thuận tiện để mà lái ha. Cái phần nóc này thì Thơ làm toàn bộ cái khung của nó là khung sắt luôn cả nhà. Đó. Và ở cái phía trước này nè, nó thấp hơn phía sau của chú anh chị thấy không? Đó là mục đích là để kéo cái phía trước này ra phía sau, và nguyên cái không gian này sẽ trống nè. Lúc mà mình kéo cái thằng này lên á, tại vì ba Thơ nhét đồ tùm lum hết trơn rồi, giờ Thơ không kéo được cho cả nhà xem. Thì mình cứ liên tưởng là mình sẽ kéo lên đằng sau, ra đằng sau thì nguyên cái không gian này sẽ trống để cho mình câu cá. Và cái phần lợp mái này nè là nó sẽ có một cái lớp này là maple đúng không? Lớp này là lớp maple nè ha. Xong ở giữa nó sẽ có một cái lớp tôn mỏng. Đó, thì nó sẽ không có bị vô nước đâu cô chú anh chị. Và lớp ngoài là lớp maple nữa. Thì cái lớp ở ngoài này nè, hổm rày nắng gió nhiều quá cho nên nhìn nó hơi cũ cũ. Chứ cái maple này thì nó rất là rẻ. Nếu mà mình về mình muốn cho nó mới lên á, mình chỉ cần thay cái lớp bên ngoài này thôi. Vài tấm mà. Chắc tầm 1, 2, 3, 4 tấm. Tầm 4 tấm maple này thôi là mới ton lên liền luôn cả nhà. Quan trọng là cái lớp ton này nè. Lớp ton mỏng này nè, nó sẽ rất là bền luôn. Và cái phần gỗ để đóng lên được cái ghe này thì là gỗ sao núi á cả nhà. Thơ nghe người bán nói là như vậy. Và nãy Thơ mới hỏi ba thì ba cũng nói là gỗ sao. Còn cái phần mà lót sàn này nè, lúc đó là Thơ có đốn mấy cây dừa để cắt ra thành mấy cái ván để lót cái sàn. Chứ ban đầu thì cái ghe mình nó đâu có cái sàn như thế này đâu cô chú anh chị. Thì gỗ này là gỗ dừa nha. Và có một cái nữa cũng rất là quan trọng, đó chính là cái mê. Thì Thơ cũng nói luôn ở đây là mê xi măng nha cả nhà. Và cái mê xi măng thì nó sẽ khá là nặng. Cộng với đó là trên ghe của Thơ hiện tại đang có rất là nhiều gỗ. Và những cái dàn nóc sắt như thế này thì nó cũng rất là nặng. Và đặc biệt là phía sau đuôi. Phía sau đuôi có nguyên một cái dàn sắt với lại là 2 cái tấm simbo đó. Là 2 cái tấm đó thôi là cũng đã cả 100 kg rồi, cũng rất là nặng. Cho nên hiện tại cái ghe nó chịu tải cũng hơi nặng đó. Cho nên cảm giác như cái ghe nó cũng hơi khẩm một chút xíu. Và nếu như cả nhà cô chú anh chị có cần mua cái ghe này thì Thơ cũng nói thật luôn là mình mua để câu cá thì rất thích hợp. Mình mua để chở người đi chơi, đi dạo, đi ngắm sông nước và mát mẻ. Có cái đồ mái che, đồ mát mẻ là rất thích hợp. Nhưng mà mua để chở hàng á, là không thích hợp cho lắm nha. Tại vì cái tải trọng này Thơ nghĩ là nó cũng không có chở được quá nhiều hàng đâu. Cái không gian này á, mà buổi chiều mát mát á, mình ra mình giăng võng nằm ngắm sông nước rồi hóng gió chiêu chiêu là rất đã luôn cả nhà. Cái này là giăng được mấy cái võng luôn á. Như đây bắt qua đây là một cái nè. Đây bắt qua đây là một cái nè, là 2 cái. Đây một cái nữa, 3 cái. Rồi cô chú anh chị thấy ba thôi ngồi ở phía dưới thì một cái võng nữa là 4 cái võng. Nằm là đã luôn. Rồi người lái rồi mấy người kia nằm võng ngắm cảnh luôn. Cũng thú vị lắm chứ bộ. Với lại là nếu mà mình gặp trời mưa thì nhà Thơ có một cái thiết kế nhỏ. Cái này ba mẹ Thơ làm nè.
mình sẽ xổ mấy cái tấm màn này xuống nè, là nó sẽ che mưa, mình ngồi ở trong. Thơ cũng chia sẻ thật với cả nhà luôn á, là cái chi phí mà Thơ làm cái chiếc ghe này là ban đầu là mua cái ghe 20 triệu đúng không? Sau đó là Thơ làm thêm một cái dàn nóc này nè. Nội cái dàn nóc này thôi á, là đợt đó Thơ ghi chi phí từng chi tiết luôn, là cũng thêm 20 triệu nữa rồi, là 40 triệu. Và toàn bộ cái hệ thống lái mà hồi trước anh Huy anh qua anh làm cho Thơ có quay cái tập đó luôn. Thơ cũng ghi từ A tới Z từng cái linh kiện luôn. Thì tổng cộng là mình tốn thêm 35 triệu nữa, là chưa gì hết là đã 75 triệu rồi đó cả nhà. Và trong một năm vừa qua thì nó cũng phát sinh rất là nhiều những cái chi phí linh tinh. Ví dụ như hồi tập trước á, thì những cái nhỏ nhỏ đơn giản vậy thôi mà Thơ cũng tốn thêm 5 triệu đơn giản vậy thôi đó cả nhà. Và Thơ tính sơ sơ, nếu như mà tổng chi phí mà Thơ đã tốn cho chiếc ghe này thì có thể là con số nó lên tới tầm 90 triệu rồi cô chú anh chị. 90 triệu. Để mà nói là Thơ mong muốn bán cái ghe này với giá là bao nhiêu thì Thơ cũng mong muốn là bán được tầm nửa giá thôi, Thơ cũng mừng nữa. Đâu đó tầm 40. Nhưng mà Thơ biết là cả nhà sẽ cười vì đây là một cái giá mà Thơ mong muốn. Cũng không biết đây có phải là cái giá của cô chú anh chị mong muốn hay không. Thì nếu như mà cả nhà muốn tham khảo thêm, muốn tìm hiểu thêm thì cứ liên hệ với Thơ và nói cái giá mà cả nhà mong muốn cho Thơ, để Thơ cũng có thể xem xét. Và giờ bán lại được nhiêu thì Thơ cũng không có biết chính xác, tại vì Thơ không phải là cái người chuyên về định giá ghe. Và tầm 40 là một cái giá mà Thơ mong muốn để thu hồi lại được tầm nửa vốn, để kiếm vốn còn làm thêm những cái dự án khác nữa. Ví dụ như ở bên kênh nhạc của Thơ hiện tại thì cũng đang rất là cần một số những cái chi phí để đầu tư thêm, tăng chất lượng sản phẩm và tăng sản lượng, tăng số lượng sản phẩm lên nữa. Thì Thơ cũng đang nói chung là cũng cần nhiều thứ cả nhà. Vậy thì nếu cô chú anh chị xem xét có thể tham khảo được cái ghe của Thơ, và nếu mà đúng cái nhu cầu của cả nhà cần để xài và sử dụng cái ghe này thì có thể liên hệ với Thơ qua số điện thoại 0907 102 933, và đó cũng là số Zalo luôn ha. Nếu như mà cô chú anh chị không gọi điện thì có thể là nhắn tin, mà Thơ nghĩ là nhắn tin cho Thơ trước đi, tại vì số này mà Thơ công khai ra thì chắc là hổm rày cũng có nhiều người gọi điện và Thơ không biết là ai có thật sự có nhu cầu mua ghe. Cho nên nếu cả nhà có cần hỏi gì về chiếc ghe này thì cứ nhắn tin qua Zalo 0907 102 933 và nhắn cho Thơ là muốn hỏi về ghe để cho Thơ biết ha. Thật sự thì để mua được một chiếc ghe như thế này thì cần hỏi rất là nhiều những câu hỏi đó, và phải tới xem nữa. Cho nên cả nhà cứ liên hệ với Thơ và Thơ cho địa chỉ của chú anh chị tới tận nơi, và Thơ sẽ dẫn cô chú anh chị xuống đây để xem ghe chi tiết ha. Bây giờ thì xong cũng chuẩn bị đảo con nước rồi đó cả nhà. Có nghĩa là từ sáng tới giờ là nước chảy ra là nước sẽ cạn dần, và bây giờ thì chuẩn bị sang cái khoảng là nó sẽ chảy vô á. Thì lúc mà hai con nước nó đảo vậy nè thì nước nó sẽ kiểu bình bình chứ nó không có chảy quá nhanh như hồi sáng. Thì đây là cái thời điểm thích hợp để câu tôm. Tại vì Thơ có hỏi anh Thông là chuyên câu tôm đó, ảnh có kể với Thơ như vậy. Và một ngày hôm nay thì chỉ có đúng một cái khoảng thời gian ngắn là cái lúc mà nước nó đảo á, thì mình chỉ câu được đúng cái chỗ đó thôi, cái khoảng thời gian đó thôi thì tôm nó mới ăn. Bây giờ thì Thơ sẽ soạn cần câu ra để câu tôm ha. Thơ cũng gọi là gì ta tranh thủ những khoảng thời gian còn ở bên cạnh chiếc ghe mình đi câu tôm, đi câu và tận hưởng. Mốt là cô chú chị thấy clip là đứng trên cầu câu đó không còn ngồi với ghe được nữa. Ví dụ như mai mốt không có ghe thì lên cầu câu, hoặc là lên mấy cái quán cà phê ở đây nè câu cũng được, đỡ buồn. Mấy nay đang vô mùa tôm luôn á cô chú anh chị. Thơ nghe nói là từ bây giờ cho tới Tết và qua Tết một đoạn nữa là vô mùa tôm rất là nhiều, cho nên là Thơ mua hà không có luôn. Ở chỗ bán hà người ta bán đắt thế ghê luôn á. Người ta nói là hà mà mỗi lần về là cỡ 30 phút là hết sạch. Cho nên là Thơ hôm nay phải dùng mồi gan heo với lại là tép. Đây,
Mà cũng không biết là hôm nay câu có nhạy hay không, nhưng mà cũng hy vọng đi là đang mùa tôm thì nó sẽ khá khá một chút. Với lại là cái gan heo và tép này là cũng là cái bài mồi truyền thống của ngày xưa tới giờ người ta dùng rồi. Sau này mới dùng tới hà. Công nhận hà nó nhạy thiệt, nhưng mà cái này thì cũng hiệu quả nha cả nhà. Không biết liệu rằng hôm nay Thơ có câu được nhiều hay không đây, thì mời cô chú anh chị chờ xem nha. Hôm nay thì Thơ có 5 cây cần tôm, 5 cây cần tôm và 2 cây cần cá. Ba Thơ thì rất là chấp niệm với mấy con cá ngát từ trước tới giờ luôn, vẫn chưa câu dính con nào. Ba Thơ quản lý 2 cây cần cá ở cánh phía dưới và Thơ thì sẽ 5 cây cần tôm ở cánh phía trên ha. Hôm nay thì Thơ cũng chúc cho ba câu dính cá ngát nha, hoàn thành cái mong muốn. Rồi xuống cần, nước vẫn còn chảy câu đại đại luôn cả nhà ơi. Thơ rút kinh nghiệm, Thơ để cần câu ở trong đây để đỡ bị rác nó lôi đi mất. Mình gài gài vô vậy nè thì nó lôi mình còn chụp kịp. Nước cạn dữ. Ba Thơ đã dính một con cá đầu tiên. Đó của chú anh chị là cá gì? Lên. Ôi mà nó nhỏ quá ba ơi. Nắng lắm. Vô đây xíu. Đây. Nó kêu. Nó kêu. Nè nó kêu nè. Để gần cho nó kêu. Đây là người ta kêu nó là con cá mang ếch đó cả nhà. Cái con này á, nó có một cái câu chuyện đối với Thơ rất là dài luôn. Ban đầu là Thơ câu dính con này nhiều lắm, bự không mà không có biết ăn, tại vì Thơ thấy nó xấu quá, Thơ tưởng là không ăn được. Xong Thơ thả hết. Xong rồi cái cô chú anh chị nói là ăn ngon lắm, rồi xong rồi cái đợt đó Thơ cũng để lại, Thơ định là ăn, nhưng mà cuối cùng là câu dính có 2 con à. Xong tới cuối clip Thơ cũng thả luôn. Xong rồi cái cuối cùng là bây giờ Thơ vẫn chưa có biết được cái mùi vị của con này ra sao luôn. Mà nó là con cá đầu tiên mình câu được á, cho nên là Thơ sẽ rộng nó nha cả nhà, tại vì nó sống rất là dai. Chưa ba chưa có mở xong con cá mà Thơ thấy cái cần này có vẻ hơi giật giật rồi, để không thăm xem. Chắc là con cá mang ếch nữa. Ôi có nha. Ý tôm. Ui. Yeah, con này là tiêu chuẩn nha. Một em tôm đầu tiên, mừng quá. Nước bây giờ bắt đầu chuẩn bị đảo rồi. Đúng là vô mùa tôm thì rồi cả nhà ơi. Em tôm đầu tiên. Đây là Không có trứng. Chắc vậy quá. Con mắt như có đèn led nước này. Mắt nó ở dưới sông nó mới lên, nó đỏ lắm. Yeah, mừng quá cả nhà ơi. Nhập kho. Vô. Và Thơ cũng nhập kho con cá này luôn nha. Đó. Trời, ở đây ốc nhóc luôn cả nhà ơi. Con ốc này ăn được hay không thôi cũng không rõ nữa. Có người thì nói ăn được, có người thì nói ở bên trong nó có con sên, không ăn được. Nè, quá trời luôn. Ốc này ta thấy cũng có một số nơi có người ta bán á. Ở dưới đây người ta ở dưới quê Thơ thì Thơ nghe nói là kêu bằng con ốc lá, chứ Thơ không biết tên thường gọi nó là ốc gì nữa. Nhóc luôn cả nhà. Này nhiêu ký ha. Quá trời luôn. Cái này là mồi câu được không ta? Ôi nhóc luôn. Để Thơ đập thử con ốc này ra câu coi nó có ăn không cô chú anh chị. Nhìn có vẻ có lý ghê. Đó giờ cũng chưa từng nghe ai nói câu tôm bằng con ốc này. Nhưng mà câu cá bóng dừa thì hồi nhỏ Nhân hay Đúng đập rồi. Nhân móc câu cá bóng dừa lắm. Câu cá bóng dừa thì có đó. Dai vậy không biết người ta thích không? Khá là dai. Dai vậy câu bền á. Câu hoài không hết nồi luôn. Mà câu hoài cũng không dính. Nhưng mà biết đâu cá nó thích cá ngát được. Cái này phải nhiều một xíu nữa ha. Đập thêm vài con nữa mất. Xin chào cả nhà. Hiện tại bây giờ là Thơ đang đi ngồi câu cá ở dưới chiếc ghe của Thơ. Và tới giờ ăn trưa rồi. Thơ có đem theo một cái này rất là hay luôn, Thơ muốn quay cho cả nhà cùng xem.
Đó chính là những cái món ăn mà cũng ngon lắm mà nó để được lâu ấy. Giống như đây là trứng vịt kho nè, trứng gà tềm nè, trứng cút phá lấu. Đó, trứng gà tềm. Cái này á, thì tôi mua ở trong siêu thị nha, mà gần như là siêu thị nào cũng có. Nhưng mà nếu như mà mình muốn ăn nhiều á, thì thôi cũng có đặt hàng những cái hộp lớn như thế này, thì nó sẽ bao gồm là 10 túi nhỏ. Đó, cái này thôi đặt ở trên sàn cam á, rồi thôi có để link ở phía dưới thì cả nhà có thể đặt cùng với thôi nha. Rồi bây giờ thì mình sẽ xé cái này ra cho cô chú anh chị các bạn cùng xem ở bên trong. Đấy, cái này là trứng gà tềm. Tên tên. Đó, ở bên trong nó sẽ có trứng gà tềm nè. Nó đã chín luôn rồi nha cả nhà. Cái này là trứng vịt kho. Để thôi xé luôn nha. Wow, ba mùi Tết tới rồi. Trứng vịt kho. Đấy, ở bên trong đây. Đã à. Ai mà thích ăn trứng là rất là mê món này luôn. Chưa có nghe mùi, để tách ra luôn. Đây. Mình sẽ nó sẽ có tưa tưa ngay cái đầu này nè, mình nắm và mình tách ra. Oh. Ta-da. Giống như chè quá. Giống chè trôi nước. Rất là thơm cái mùi trứng kho. Và mời cả nhà ăn thử nha. Cái trứng á, nó dai dai, nó tưng tưng, không quá mặn ba. Nó cũng đậm đà đó, cũng vừa vừa. Nó dai, nó tưng tưng. Đây, bạn thử trứng nè. Lần đầu tiên luôn. Là không? Này gà. Cái này là trứng vịt ba. Còn ở đây là trứng cút phá lấu của VFood. Ở bên trong nó sẽ có. Đây. Bên trong thì một hộp á, bên trong nó sẽ có rất là nhiều túi trứng cút nhỏ nhỏ như thế này. Nó rất là phù hợp để mà mình có thể mang theo đi xa nè, hoặc là mình để dự trữ ở nhà. Nếu như mà trường hợp mà bão lũ thiên tai gì đó mà thời tiết người ta báo trước cho mình mấy ngày á, thì mình mua cái này về mình để trong nhà dự trữ rất là an tâm luôn. Tại vì hạn sử dụng của nó tới 4 tháng lần. Và những cái này á, thì mình có thể mua ở trong bất kỳ chi nhánh siêu thị nào cũng có. Như cái túi này á, là Thơ mua ở siêu thị nha. Nhưng mà Thơ muốn mà mua nhiều hơn nữa thì Thơ mua những cái hộp như thế này. Đó, hộp này là hộp trứng gà tềm. Đây, tôi sẽ khui cho cô chú anh chị xem. Đây, bên trong nó sẽ có 10 trứng. Và cái hộp này Thơ mua có giá là tầm 47.000. Hình như hộp này thì cũng giá nó cũng ngang á. Và nó cũng sẽ có 10 túi trứng cút. Và mỗi túi sẽ có 3 trứng thì cái hộp này sẽ là 30 cái trứng cút. Cái này là 10 cái trứng gà. Còn nếu như mà cái túi này mà mình mua lẻ một túi sẽ có 2 trứng. Thì một túi hình như Thơ nhớ tầm 12.000 hay 15.000 gì Thơ cũng không nhớ rõ nữa. Nếu mà cô chú anh chị các bạn muốn mua thì có thể xem ở bên dưới Thơ có để link nha. Người già cũng ăn được mà người trẻ cũng ăn được, ai cũng thích đó. Nó bùi bùi. Mà cái vỏ, cái tròng trắng đó cô chú anh chị, nó sẽ kiểu nó sực á, nó chắc lắm. Chứ nó không có phải là kiểu bở mà nhão ra. Còn ở bên trong á, cái tròng đỏ thì nó béo lắm. Mà cái vị của nó là y như vị trứng vịt kho luôn, ăn rất là ngon, thơm. Mình ăn với cơm cũng hợp, mà mình ăn không cũng hợp. 1-2 trứng như vậy là cũng có năng lượng rồi đó. Đó rõ. Rồi, tách ra. Trứng cút. Mời cả nhà nha. Trứng cút này rất là dai chắc luôn, ăn nó tưng ra luôn, nó sực á. Thơm. Trứng cút phá lấu. Cái mùi phá lấu luôn. Bây giờ là nước nó đã bình rồi đó cả nhà. Rồi Thơ tấp cái ghe vô rồi Thơ cho cần qua cái mé bên đây hết. Mà chưa thấy tín hiệu gì hết trơn. Cái cảnh này quen quá. Nếu cô chú anh chị biết chỗ nào câu tôm mà nhảy ở gần khu vực Bến Tre hoặc là Mỏ Cày á, thì chỉ cho Thơ đi chung với nha. Thơ cũng muốn biết cái cảm giác mà câu mà dính nhiều giống người ta vậy đó. Nhưng mà mình cũng đã rất cố gắng tới bước này rồi cả nhà, nhưng mà không được độ. Khu này ít tôm quá.
Câu không vậy? Bữa nào cho theo cái ơi. Cho đi theo với. Ở đây có bác đi thả dây câu nè cả nhà. Mấy giờ đi? 4 giờ tao đi rồi. Bác ơi, mai mốt bác cho con đi theo bác một chuyến để con quay phim được không? Có gì đâu không được. Dạ. Vậy là con mừng lắm luôn. Để thôi xin bác mai mốt cho hơi đi theo. Nếu mà mình đi ghe lớn như này theo thì nó không phù hợp. Tại vì bác ở đó là thả dây á cả nhà. Nhưng mà thôi không biết là mình thả như vậy ở chỗ này á, có nhạy cá không, có dính nhiều không? Muốn đi theo bác một chuyến để cho biết. Bắt câu bằng ốc đắng hả? Trông chờ quá. Nguyên con gì nè con? Móc nguyên con luôn. Ủa? Để vỏ luôn hả? Ủa? Không có đập ra hả bác? Trời đất ơi. Sao hay vậy? Nè, tao để theo tao móc nguyên con nè. Rồi có dễ Ủa? nữa mà nó gọt. Bác hai nói là mình cắm câu bằng cái mồi ốc á cô chú anh chị, mà ốc đắng mà mình móc con ốc vậy luôn. Ốc Pháp. Trời đất ơi. Lần đầu tiên thôi mới biết cái kiểu này luôn á. Có ăn vỏ luôn, trời sao nó dám nó ăn chi vậy? Nó ăn được cái vỏ luôn ta. Ăn không ăn. Đơn giản vậy thôi mà dính, còn Thơ làm cầu kỳ mà Thơ không có dính cái gì. Nước trên cái bụng nước ốc bò ra. Ốc sống nó bò ra, nó bò nó mới ăn chứ nguyên ốc vậy đâu biết được nữa. Ý là con ốc có lú đầu ra còn cá nó tán. Chung với nước đó, con ốc có bò ra. Dạ. Mới học hỏi thêm được một kiến thức mới. Đi ra ngoài sông nước mà sợ nhất cảnh này rồi cô chú anh chị. Mấy cái con heo trôi sông á. Trời ơi, nó đi tới đâu là thúi tới đó mà thôi, nó hen rồi nó bu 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 bu. Sợ thì chứ. Hồi nãy lúc mà nước ra là nó đã trôi ra một lần rồi, bây giờ nước vô nó lại quay ngược trở vô. Cả nhà coi. Ở dưới quê là hay có cảnh này lắm. Khoảng 3 phút sau là còn một con nữa. Hồi nãy giờ là Thơ ở đây là hai con nó trôi ngang. Tại sao thật sự là Thơ khẩn cầu làm ơn đừng bao giờ quăng mấy con này xuống sông được không? Thơ nghĩ là người ta cảm giác như là khi mà con heo nó ngủm rồi người ta dục xuống sông cái là cho nó khỏe thân á, là người ta khỏe, người ta không có phải đào sâu không cực á, nhưng mà thật sự là rất là khổ với những người khác nha. Với lại là mấy cái con này vi khuẩn hay dịch bệnh gì đó nó sẽ mang đi tùm lum hết luôn, thì nó không có tốt chút nào hết á, nó làm ô nhiễm cái con sông luôn. Ôi, lấy cái vợt đi. Ôi trời ơi, thấy hàm sao mà hay dữ vậy trời, tuyệt vời quá vậy. Trời trời, Nó bự. bự hết biết luôn kìa, con đó chắc cả ký. Cho xin vía đây, cho xin vía. Lại xin con cá luôn, khỏi xin vía. Đây là đẳng không? Câu dính hoài luôn. Trời ơi, ở bên đây câu từ sáng giờ không có dính cái gì á, được con tôm nhỏ với con cá nhỏ xíu mà bển vừa không dính con cá hết biết bự luôn cả nhà. Thôi đang tính dọn cần câu á, tại vì bây giờ nước lớn á thì không về kịp là ghe của Thơ không có qua cầu lọt. Trời ơi thiệt luôn á, chắc qua bển xin vía quá. Ta câu trên ta dính. Buồn thì chứ. Anh ba, câu mồi gì vậy? Anh ba. Câu một tép. Câu mồi tép hả? Thôi mình phải về thôi chứ nếu không là không qua cầu được cả nhà ơi. Nước lớn này là phải tới khuya, tại vì đợt này là nước ngập á, nước cao lắm. Ở đó cũng có người đang câu kìa. Người ta câu cũng nhiều lắm mà sao thôi câu không có dính. Chắc là hôm nay mồi nó hơi dở á, mồi tép với lại mồi gan nó hơi dở cả nhà ơi. Nhưng mà hồi đó giờ thôi đi câu mồi hà nó cũng không có dính, giống như là chưa có cái tay sát cá cho lắm.
Bây giờ là mình đã về tới cái bến gần nhà rồi đó cô chú anh chị. Thôi sẽ đậu ở phía bên ngoài để câu tiếp, biết đâu vớt vát được chút nào hay chút đó. Chứ không lẽ bữa nay mớm dữ vậy sao? Thôi nhìn thấy con cá của mấy ông anh Thơ câu là động lực rồi. Cái nhà hồi nãy mà câu dính con cá đó là dòng họ của bên Thơ đó cô chú anh chị. Là con của bác Ba với con của cô Năm nè, rồi con cháu của bác Ba nữa. Giờ Thơ có động lực rồi. Thơ sẽ cố gắng, biết đâu một lát nữa Thơ có thêm được một con cá ngát. Cả nhà hãy chờ xem nha. Hoặc là Thơ mất thêm cây cần câu nữa. Nước chảy quá trời, sợ mất cần câu quá. Mấy con hả? 2 con hả? Trời ơi nè. Ui cô chú anh chị ơi, cái bụp lá này nó thúi nè. Thôi móc ra đại đại vậy mà cũng có con hà trong đây. Ui nhóc luôn. Ui ui bự. Ui đang thiếu hà câu luôn á. Nãy giờ câu mớm rồi, tại vì câu tép với câu gan. Đảo thiệt chứ. Trời Nó bị đứt tay chân. Đứt này cái đầu nó nè. 2-3 con luôn. Đơn giản vậy thôi mà có hà để câu trời. Ôi cái con này to nè. Rồi thôi quyết định là thôi câu tiếp rồi. Wow. Con này là bình thường là tiêu chuẩn để mà mua luôn á. vừa câu luôn. Vừa ý luôn. Ba cái kiếm nữa, ba dập kiếm. Đấy nó nè. Mấy cái cây lá thúi này nè là nó trong đó nó nhóc luôn. Người ta hay bắt lắm. Có không? Mà cũng vừa câu nè. Thôi nhỏ cho nó sống đi. Ủa vậy để lại. Thôi đơn giản vậy mà có con bự luôn trời. Trời ơi, vô tình lụm được bí kíp thì chứ. Nhỏ nhóc luôn nè. Không biết có con bự hay không thôi. Ôi nhóc luôn cả nhà ơi nè. Hà nè. Rõ ràng luôn, mấy con này mua mắc tiền lắm luôn. Đem vô nuôi chơi. Mà mấy cái lá này nó thúi rồi. Lá vô luôn. Thôi cứ để nó sống ngoài đây, mình cần mình ra mình bắt thôi. Bây giờ thôi móc con hà này vô lưỡi câu tôm thôi câu. Hy vọng là một con hà này đổi được 3 con tôm. Nó chứ một con thôi cũng vui nữa. Hồi nãy cô chú anh chị thôi kêu Kha thả cái lưới xuống đi. Tại hồi nãy lúc mà chạy ghe mình phải mang cái lưới lên. Xong rồi để cái lưới lên đây nè. Kêu là thả mấy con cá viên tép xuống đi Kha. Kha bắt con cá với con tép, Kha thả xuống sông. Còn cái lưới Kha để lại. Rồi là chưa tới cuối mà mình đã phóng xanh rồi đó. Thiệt sự nếu mà ngày hôm nay mà mình câu ít á, thì Thơ cũng muốn là thả hết. Nhưng mà chưa tới khúc quay cảnh thả thì Kha thả luôn. Mắc cười quá, đúng là kiểu phong phú của tiếng Việt luôn. Thôi kêu thả xuống cho nó thở tiếp đi Kha. Thả con cá với con tôm xuống đi Kha. Thả con cá với con tôm, chính xác luôn. Để lưới lại. Bây giờ câu tiếp ha, biết đâu được con tôm bự chà bá lửa thì sao? Đỏ này. Nôm ở đâu? Hey. Chính tôm càng xanh. Đúng rồi, đổi lại tôm càng xanh đi. Wow. Được Trời. 2 con rồi. Qua được cái bãi mới dính được thêm con nữa cả nhà ơi. Mà con hồi nãy Thơ câu cũng cỡ này nè. Mà nó Không, con nãy xuống bự sông hơn nha. Bự hơn xíu. Hồi nãy Thơ thả rồi. Kha thả đi. Ê mồi hà nha. Có lý. Đây Thơ sẽ rộng nó luôn. Tới cuối đi rồi thả. Vô. Nhập kho. Gầy dựng lại sự nghiệp. Thế nè. Không có quay được cái khúc mà kéo cần lên. Tại vì cứ nghĩ là không dính đâu. Mấy con này nó giật yếu lắm, mình không cảm giác được. Thêm một con nữa là con thứ 3 trong ngày. Có lý. Mồi hà nữa. Yeah. Nhập kho. Tôm giờ nó cỡ này không hả? Một cỡ rồi ha. Cỡ. Vô. Sao từ ban đầu mình không ở nhà luôn đi, mình chạy đâu chi vòng vòng. Ba coi có cây lá thúi không ba? Con thấy hà nãy nhảy á ba. Nãy giờ đổ qua mồi hà mới dính nè. Trời ơi, Thôi phát hiện ra rồi cô chú anh chị ơi. Trong mấy cây lá có hà. Con này nhỏ bằng con trùng mà, móc được một lưỡi. Kệ đó. Giờ có động lực rồi. Trời ơi, hay quá. Trời ơi, đỡ tiền lắm luôn á. Con này là tiêu chuẩn rồi. Câu được chắc tới chiều luôn.
Có lý quá ơi. Đó, mình tách mấy cái cây này ra nè cả nhà. Thúi vậy á. Sao mà nhiều á. Ôi trời. Vậy cũng được đó hả trời? Ý là nó cũng là con tôm luôn á, mà nó còn nhỏ hơn tép nữa. Trời ơi, lần đầu tiên trong đời thôi câu được một con tôm mà nó nhỏ hơn ngón tay út của Thơ luôn á cả nhà. Ý là vậy mà nó cũng mắc vô lưỡi được, nó hay chứ. Thiệt tình. Thành quả của người ta toàn là cái gì đó rất là to lớn, khủng không, thành quả của mình nè. Tin. Vui vẻ, thả luôn rồi. Giờ mình chuẩn bị ăn trưa. Thơ mua cơm này ăn đi cho gọn. Mà sao bữa nay cô bán cơm cổ bán toàn là mỡ không? Mời cả nhà ăn cơm nha. Thu qua đem theo cái muỗng à. Cơm sườn. Hai anh em có thể ưu tiên thôi miếng mỡ. Còn ba của Thơ thì ăn từ lúc chắc 12 giờ trưa á. Là ba ăn trước à. Ủa miếng này miếng thịt mà, nãy chị nói ưu tiên miếng gì? Miếng mỡ. Thôi nói lộn ngôn ngữ. Hai anh em ưu tiên thôi miếng thịt. Ngon ngắt. Cảnh chiều nó bình yên á cả nhà. Nhưng mà giờ trước cái sự bình yên này hy vọng là không có con heo nào trôi ngang. Nó trôi ngang một cái thôi bỏ cơm luôn. Thúi dữ lắm thôi. Nè cô chú anh chị thấy không? Nội cái khu ở trên đây thôi là Thơ đã dăng được rất là nhiều cây cần câu rồi. Mà nguyên cái ghe của Thơ á là có thể câu được hết. Từ ở ngoài mũi cho tới cái thân ghe. Rồi tới cái khu vực này. Khu vực này cũng có thể để cần câu được nè. Và cả khu vực này. Nếu mà mình mua ghe về mình chở nhau đi câu á, chắc hả câu được mấy chục cây cần câu luôn á cô chú anh chị. Bởi vậy ai thích mà đi ghe câu cá thì xem xét lựa chọn mua cái ghe của Thơ nha. Về câu cá. Thấy không? Cảnh chiều nè, mát mẻ. Dướng hả ba? Ba cứ kéo lên đi rồi gỡ. Trời ơi. Sao cái con nãy? sao lại là con nãy vậy? Tao thả mày rồi mà. Trời ơi. Thiệt. Bởi vậy không nghe có cảm giác gì trơn đâu. Tưởng đâu là không dính. Chứ mấy con này mà nó giật thì làm sao mình biết được cả nhà. Hoài luôn á, làm ơn đi. Này nó móc vô râu chứ mà nó móc vô miệng nữa. Trời ơi, làm ơn đi nha. Đi chỗ khác nha. Thiệt cái tình. Ăn hết mồi mình luôn chứ. Thiệt mấy con tôm này nó tấu hề ghê luôn. Con nữa đi. Hết mồi. Giờ dở cần khác là cái con hồi nãy nó lại ăn tiếp cái con mồi kia đó. Bây giờ nước lớn quá rồi, với lại là nước chảy rất là xiết, cho nên là hết câu được rồi cả nhà. Xác định là ngày hôm nay là chấp nhận mớm luôn rồi đó. Dù là đã cố gắng hết mình. Bây giờ thì mình được có 2 con tôm bé tí này thôi. Thật ra là 3 con đó. À thật ra là 5 con, có 2 cái con nhỏ như tép nha. Với 1 con cá măng ếch. Mà tính ra là Thơ không có duyên ăn cá măng ếch rồi đó. Nó cũng đã về với xong rồi. 2 con này bây giờ chỉ có 2 con thôi thì cũng không đủ đâu vô đâu. Thơ thả luôn nha cô chú anh chị. Ok. Và bây giờ cũng đã trễ rồi, chắc là Thơ xin phép được dừng lại video này tại đây. Nếu như cả nhà có nhu cầu muốn mua chiếc ghe này thì cứ liên hệ cho Thơ ở cái số điện thoại hồi nãy Thơ có đọc nha.
Nói chung thì như Thơ có nói đó, nếu như mà chở hàng á, thì chắc là không chở được nhiều đâu cả nhà. Còn nếu như mà đi câu hoặc là đi chơi giống như Thơ vậy nè thì rất là thích hợp luôn. Nói chung là cũng tùy vào duyên nữa. Thơ cũng không biết là có ai mua hoặc là Thơ có bán được hay không. Nhưng mà nếu như mà may mắn và có duyên á, tìm được đúng người đang cần chiếc ghe này và liên hệ được với Thơ á, thì Thơ cũng mong là chiếc ghe này nó sẽ có một chủ mới, có điều kiện hơn, có nơi đậu thật là êm và sử dụng nó cũng thật là đúng mục đích và nó cũng mang lại nhiều cái giá trị cho người chủ mới. Thơ cũng mong là như vậy. Thật sự để mà ra cái quyết định bán chiếc ghe này ấy, thì Thơ cũng buồn lắm luôn á cô chú anh chị. Nhưng mà kiểu cũng ráng cười tươi để gửi tới năng lượng tích cực cho cả nhà thôi. Và không biết là cảm nhận của cả nhà như thế nào khi mà mình không còn chiếc ghe để đồng hành cùng với kênh của mình nữa. Nếu như mà cô chú anh chị các bạn cảm thấy buồn vì Thơ không quay ghe nữa thì cứ bình luận ở phía dưới. Nếu như mà cả nhà muốn Thơ giữ lại ghe thì hãy bình luận nha, để Thơ có thể xem cái ý kiến của cô chú anh chị và các bạn. Nói chung là cái câu chuyện chiếc ghe này thì cũng xoay quanh cái việc là phục vụ cho quý vị khán giả xem kênh của Thơ, cho nên là Thơ cũng rất muốn nghe ý kiến của cả nhà. Vậy thì cả nhà hãy bình luận cái nhận xét của mình ở phía dưới bình luận nha. Và Thơ cũng cảm ơn cô chú anh chị các bạn rất là nhiều vì đã xem hết video này. Chúc cho cả nhà thật là nhiều sức khỏe nha. Em xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.